Trong Pokemon Unite, bạn có thể mắc sai lầm và mình cũng có thể mắc sai lầm. Không ai là hoàn hảo cả, nhưng điều mà ta có thể làm là rút ra kinh nghiệm từ nó và học hỏi thêm để có thể vượt đến Master. Mình là PokeUnite VN và trong video ngày hôm nay mình sẽ cho anh em biết 7 sai lầm lớn nhất và cách khắc phục chúng. Cái sai lầm đầu tiên là các bạn không biết hoặc không hiểu rõ về Last Hit. Nếu như anh em có chơi các tựa game MOBA thì anh em cũng đều biết. Còn nếu anh em chưa hiểu thì Last Hit ở đây có nghĩa là người ăn hit cuối của con quái đó. Như anh em biết, trong các tựa game MOBA, ai ăn quái trước thì sẽ được XP. Và ở đây anh em thường gặp các trường hợp như bị cướp quái và không lên level được. Đặt trường hợp bạn là một con tăng đi, như là mình đây Slowbro, hoặc support là Eldegoss, và bạn đi chung với một con AD hoặc là jungle như là con Lucario, con Charizard hoặc là con Zeraora nó đi lane, thì anh em phải cố suy nghĩ là cuối trận đó thì con này sẽ là một con có ít hơn một con level 15 Slowbro và chỉ biết tăng và support. Bởi vì con đó nó chính là con đam chính của game, mà đầu game bạn ăn hết, suy ra game đó là bạn tự hủy cái trận đấu đó cho team bạn thua, giao chiến thắng tận tay cho team ở bên kia. Còn mấy con mà bị tranh chấp như thế này thì bạn phải ăn nó được 100%. Bạn ăn hay ai ăn cũng được, miễn đó là team của bạn ăn mà không phải team ở bên kia ăn là được. Như cái pha cướp ong của mình đây, không quan trọng bạn phải nhường cho jungle ăn, mà đôi khi để tránh nó bị cướp, bạn phải tự ra tay cho cả team của bạn, vì nó benefit cho cả team của bạn lên level ở cuối trận và giành chiến thắng dù chỉ có một chút level thôi. Và cái sai lầm thứ hai mà anh em thường gặp đó chính là không tham gia vào những cuộc giao tranh lớn. Đặt ví dụ như ở đây đang là một cuộc giao tranh lớn của cả hai đội để cướp Dreadnought và bạn đang ở trên top, liệu bạn có thể xuống hay không? Câu trả lời là có thể, nếu như đường top không có người. Và lúc này bạn phải để hai lane cho mình, lane có Dread có bao nhiêu người, và dự tính thời gian có nên đi xuống hay đi lên. Vì nếu như bạn đi xuống mà Dread đã ăn rồi thì xem như bạn cũng đã tự hại team mất top. Để tránh các trường hợp này, bạn phải có ít nhất một all-round canh top cho bạn. All-round tốt nhất đó chính là Lucario, vì Lucario có thể di chuyển xuống nhanh hơn khi cần thiết, nhưng Dreadnought rất quan trọng, nên nếu như mình có thể hy sinh đường top để ăn Dreadnought và phá đường boss thì mình sẽ thấy hạnh phúc hơn. Nhưng chỉ khi ở dưới Dread có còn nhiều máu và bạn có đủ thời gian để đi xuống. Nếu như bạn thấy dưới team ăn Dread được mà không bỏ banh được, điều tốt nhất là bạn hãy cho một con tăng là Slowbro đấy ở dưới def, và cả team đam bay lên ăn Rotom và đẩy ở đường top luôn. Hoặc nếu đã có người ở trên top thì càng tốt, thì bạn có thể set up để giúp cho team đi lên kịp thời và ăn con Rotom và đẩy trụ trên để mất trụ trên của địch luôn. Đó, và ở trên đường boss nó sẽ không bị boom, tại vì ở dưới đường boss đã có một con tăng def rồi, và cái con tăng đó nó sẽ rất là có ích trong việc giúp cho đường boss nó vẫn giữ nguyên. Cùng với đó là dụ team địch nó cứ tưởng là team bạn nó đã đi về trụ hoặc là đi ăn rừng để hồi máu, cùng với đó là đi ra đánh tiếp. Và đó chính là lúc mà các bạn có thể dành thời gian để đi lên ăn Rotom và đẩy trụ và phá banh trụ luôn. Và sai lầm thứ ba mà các bạn thường gặp đó chính là xử lý Zapdos không chính xác. Có rất nhiều bạn chơi Pokemon Unite than phiền là game nó quá xui, chỉ cần ăn Zapdos là thắng game. Rồi còn chưa kể, cho dù có thua game thì ăn Zapdos cũng thua. Nếu như các bạn suy nghĩ thế là các bạn sai rồi. Cái này là cơ chế của Zapdos đã được sắp đặt sẵn và được lập trình, chỉ đang chờ đợi bạn ra quyết định cho hành động chính xác nhất thôi. Cách để ăn Zapdos chính xác thì mình sẽ đặt vào hai trường hợp, đặt vào vị trí của người thắng và người thua vào vị trí của người đang thắng. Nếu bạn đang thắng thì tinh thần của bạn phải ra rõ một mục tiêu cố định là tôi phải def được con Zapdos này, và những con AD sẽ ở ngoài rear damage cho những con như tank và support hỗ trợ. Cũng như nếu mà team địch đi lane bỏ banh thay vì ăn Zapdos thì bạn phải đổi trạng thái liền, từ def thủ thành ăn Zapdos. Lúc này team bạn sẽ gây bất ngờ cho team địch và bạn sẽ có cơ hội ăn Zapdos.
và gia tăng khoảng cách lớn hơn. Đặt vị trí của bạn ở team đang thua nè. Nếu như team bạn có 2 người có thể bỏ banh mà không thấy team địch ở trên phạm vi map thì có nghĩa team địch đang ở gần trụ hoặc đang núp trong bụi. Nếu không, nó có thể đang chuẩn bị jump pad để hất tung các bạn. Lúc này tập hợp lực lượng vô con Zapdos hết và cố đánh nó đến rửa máu và tung hết chiêu Unite cường phong của bạn. Và cướp Zapdos cũng như tăng phụ giúp đẩy các con AD và jungle ở bên team địch ra khỏi phạm vi của Zapdos để cho team bạn có thể ăn Zapdos dễ dàng hơn. Và sai lầm thứ tư là đi phá trụ tiếp theo sau khi phá trụ đầu. Đây là một sai lầm mà mình biết anh em người nào cũng đã ít nhất mắc phải một lần khi chơi Pokemon Unite. Nhưng không sao, vì giờ anh em đã biết và có thể tránh nó. Lý do mình nói nó là sai lầm vì cho dù anh em còn knock được Pokemon bên team địch thì ở trong thời gian nhạy cảm này, đặc biệt ở phút thứ 5 thì thời gian hồi sinh rất nhanh và có jump pad nữa. Anh em nghĩ nó có thể nhảy liên tục đến vị trí và hất tung anh em để khỏi ghi bàn hay không? Ở đây anh em cần phải lùi về phòng ngự và thủ các đợt pressing tầm cao của team địch lên anh em và cho vài con như all-round lên top để thủ top. Còn nếu boss mà đã full 5 thằng ở bên team địch đánh thì đó là lúc đánh như một team, không được rời bỏ nhau, vì lúc này 5v5 đỡ hơn là 3v5 hay 4v5. Anh em hãy cố giữ sức trong những phút nhạy cảm như phút thứ 2 đến thứ 3. Vì lúc đó Zapdos sắp ra rồi mà anh em còn hồi sinh thì coi như anh em đã chào chiến thắng tận tay đến team địch. Vì thế nên anh em hãy nhớ tránh dâng cao sau khi phá chủ xong, hay dâng cao ở những thời điểm này, vì những thời điểm này rất là nhạy cảm và có thể chỉ cần một knock out thôi là team anh em đã trao tiếng thắng đến tận tay của kẻ địch rồi. Vì thế anh em hãy tập trung vào Zapdos cho mình. Lúc đấy đó thì bây giờ anh em đã hiểu rồi và anh em chỉ cần tập luyện từ từ cho làm quen dần để cho cái suy nghĩ mà phá trụ đầu sau đó phá trụ tiếp theo luôn ra khỏi đầu của anh em, để tránh những trường hợp bất đắc dĩ này nhé. Bây giờ cần có thông báo. Để kỷ niệm 400 subscribers, mình đã mở giải 200.000 đồng. Anh em chỉ cần subscribe và comment từ số 1 đến 400 để có cơ hội tham gia nhé. Bây giờ chúng ta quay lại video nào. Sai lầm thứ 5 mà anh em thường gặp đó chính là không hiểu rõ vai trò của mình và Pokemon là gì. Nếu như anh em đã chơi các tựa game như MOBA thì mỗi game đều có thể có các thể loại tướng khác nhau, không khác gì Pokemon cả. Pokemon thì có Supporter, Allrounder, Attacker, Defender và Speedster. Mỗi một loại đều có thể cho vào lỗ hổng trong team bạn và có chức năng để phụ giúp team trong nhiều trường hợp khác nhau. Ví dụ như một team phải có ít nhất một supporter có thể đi top hoặc bot, có thể là Wigglytuff, một con Pokemon có thể tán và ru ngủ rất mạnh mẽ, Mr. Mime với các đòn dương tường và bắn Confusion, cũng như Eldegoss giúp cho team an toàn hơn với máu và cung cấp kill cho team. Allround thì là một con Pokemon rất đa dạng, có thể đi ở mọi lane, có một số con cũng có thể đi jungle, nhưng điều này là không bắt buộc. Nếu như team có AD hay jungle không đi rừng mà đi lane hết thì Allround vẫn có thể ăn rừng bình thường như Charizard hay Lucario đây. Những con Pokemon có khả năng cân 3 như Lucario và Machamp là hai con được ưa thích nhất trong danh sách các Pokemon thuộc thể loại Allrounder, vì lúc đó họ có thể vừa phòng ngự và cũng có thể chuyển hóa thành tấn công rất là tổng hợp và nhanh chóng. Attacker thì ta có các Pokemon như Cramorant, Venusaur, Alolan Ninetales hay là Pikachu. Hay mới ra nhất đó chính là Decidueye, con cú bóng tối, thì đều có vai trò riêng cho họ là một AD chất lượng cao. Đa số mỗi con Attacker đều có thể đi rừng thay cho Speedster nếu đi lane. Pikachu, Venusaur, Cramorant và Decidueye cũng có thể là có một số con khác vân vân có thể đi jungle rất tốt, vì nó có thể trao cho ta lợi thế về tấn công lane và level, cũng như giúp team đẩy Dread Boss nhanh hơn. Các con Defender thì có máu lớn và khống chế cao, vì chúng có mục đích là phụ giúp team phòng ngự và giảm bớt áp lực khi đấu team. Và giao tranh lớn như Gudeden có thể xì hơi vô hiệu hóa địch, và Slowbro lướt sóng và những pha đẩy đi vào lòng đất của Snorlax. Speedster thì đa số được dùng cho rừng như Absol, nhưng cũng có một số có thể đi lane như Zerora hay Talonflame đều được. Absol đi lane được nhưng sẽ hạn chế hơn vì máu rất là yếu, và các con này sẽ chủ yếu là một động cơ thúc đẩy tấn công và có thể ra vào liên tục, cũng như hỗ trợ top và bot trong giây lát. Lối chơi rất nhanh
và khó vì phải nhìn và quan sát map liên tục, nhưng nếu master thì sẽ không thể ngăn cản được. Nói tóm lại, một team phải có ít nhất một support, một defender và 3 AD jungle around thì mới ổn định được đội hình. Sai lầm thứ 6 mà anh em thường gặp đó chính là không biết rõ công dụng của kỹ năng. Mỗi một con Pokemon đều được 7 chiêu khác nhau và chỉ dùng được 5 chiêu tổng cộng. Vì thế nên chọn ra cho ta một bộ set kỹ năng là rất quan trọng trong việc thắng game. Đôi lúc chỉ cần lên sai kỹ năng thôi là đủ để làm cho Pokemon ta chơi khó hơn và dễ thua hơn. Vì thế nên mình khuyên mọi người, nếu mọi người có thời gian thì hãy vô luyện tập ít nhất 1-2 lần để luyện và thử chiêu của các Pokemon ít nhất 2 lần để làm quen với Pokemon đó, để phòng khi Pokemon bạn yêu thích nhất của bạn đã bị lấy đi thì con Pokemon mà bạn đã luyện trước là lựa chọn cuối cùng của bạn. Mình sẽ làm thêm một video để nói thêm về khu luyện tập cho anh em xem nhé. Sai lầm thứ 7 mà anh em thường gặp đó chính là scoring, ghi bàn ở sai thời điểm, ghi bàn ở sai lúc, ghi bàn không đúng cách là những câu mà anh em gặp rất nhiều rồi và không ít những master than phiền. Mình sẽ nói về cách ghi bàn sai là như thế nào nhé. Ta có một trường hợp ở đây với một người có 50 bánh và một người có 40 bánh. Ngay sau khi ăn Lucario xong trụ còn 5 bánh thì đáng lẽ mình có 50 bánh thì phải ghi bàn, nhưng Snorlax lại ghi mà không bỏ trụ. Cái này mình cũng chả hiểu nữa, cái này có lợi ích gì cho nó. Game đánh điểm là ai ghi nhiều bàn nhất là thắng game chứ đâu phải là nhiều kill nhất đâu. Và đây là kết quả của game ở cuối trận. Team thua đúng 10 banh. 10 banh. Nếu như con Snorlax đó chấp nhận, chỉ chấp nhận một giây nữa thôi là cho mình ghi bàn thì đáng lẽ team đã thắng rồi. Vì thế anh em đã hiểu rõ khi ghi bàn ta cần phải làm gì rồi nha. Nếu như có cơ hội ghi nhiều bàn hơn thì cứ để họ ghi bàn và mình cover cho họ, đừng cướp bàn như cái con Snorlax này nhé anh em. Mình mong là video này đã giúp đỡ được cho anh em rất là nhiều nha. Anh em cứ luyện tập từ từ rồi cùng sẽ quen thôi. Vì thay đổi không qua đêm mà được, nên mình chúc anh em may mắn nha. Giờ đã cuối video rồi, mình cảm ơn anh em rất là nhiều vì đã xem video của mình. Và anh em đừng quên like và subscribe để tạo động lực thêm cho mình làm thêm những video hay như thế này nha. Cũng như nhấn chuông đăng ký để ngay khi ra video mới thì anh em sẽ là người đầu tiên xem nhé. Và có cơ hội tham gia vào giải 200.000 đồng nha. Chúc anh em ngày tốt lành.